bóng đá Việt Nam luôn có những tài năng trẻ rất thú vị. Từ Công Phượng, Messi Việt Nam đến Quang Hải, Xuân Trường và lứa U23 Thường Châu năm ấy. Và hiện tại, một trong những cái tên nổi bật nhất lúc này chính là Nguyễn Đình Bắc. Với tốc độ, sự tự tin và khả năng tạo đột biến, anh nhanh chóng gây ấn tượng khi thi đấu cho câu lạc bộ và đội tuyển quốc gia dù tuổi đời còn rất trẻ. Trong số các huấn luyện viên nổi tiếng thế giới, Pep Chọc đã nhắm đến các cầu thủ trẻ ở Việt Nam vì đang thiếu một tiền đạo tấn công đến Pep lựa chọn một trong 3 cầu thủ như Đình Bắc, Nguyễn Quốc Việt, Bùi Vĩ Hào. Không mất quá nhiều thời gian để suy nghĩ, ông quyết định chọn Đình Bắc. Quá chính xác, đây là một con ác chủ bài phù hợp, thế là đã có một màn ký kết hợp đồng chuyển nhượng. Đình Bắc chính thức khoác áo Man City. Và bây giờ mục tiêu của chúng ta là vô địch chiếc cúp C1 Anh giá. Tôi không lèm bèm nữa, chiến thôi anh em. Đây là đội hình xuyên suốt trong trận nhé anh em. Đá tiền đạo cắm cho nó chết. Ok anh em, cuối cùng cũng được tung ra sân thay cho Cheki ở phút 80, có còn hơn không? Giáng đa em nhé. Ngay sau đó là một pha đi biên và đưa banh vào trong của đối thủ, khá nguy hiểm nhưng chưa đủ tuổi với Donnarumma. Nhân cơ hội vừa mới phạt góc lọ xong nên tôi sẽ tận dụng vườn không nhà trống mà tổ chức một đợt tấn công cực nhanh. Pha này chọc khe cháy sườn cho Son Heung-min, ra dạy mẹ luôn chứ gì nữa, anh làm hết cho mấy thằng em rồi đó. Trận đầu tiên mà đã có ngay một kiến tạo rồi, kiểu này phải thượng khô gà mới được. Nguyễn Đình Bắc, anh trai Sơn Hồng Minh này chạy nhanh vờ lờ, không biết khi nào mới nhanh được như vậy đây, dứt điểm thì là cái ghế, điếu phải bàn. Gần hết giờ, Đình Bắc có pha kiến tạo cực kỳ sum xuê cho Hà Lan, lại có bàn thắng mang về, từ 8 điểm lên 9 điểm mẹ luôn rồi, điên vờ lờ. À mà anh em đừng thắc mắc tại sao Đình Bắc mặc áo số 37 thay vì số 7 hay số 36 nha, vì bị thằng đồng đội nó giành rồi, đờ mờ. Gần hết giờ cụ thể là phút 90, Đình Bắc tiếp tục tỏa sáng đúng lúc, thi triển kỹ năng siêu phàm và căng bóng vào cho đồng đội. Đá ở môi trường này cũng không khó như tôi nghĩ, hoặc không. Dù chưa được ghi bàn nhưng cũng đã đem về cho mình 2 kiến tạo và chắc sẽ được ra sân sớm hơn ở những trận sau. Thằng Cốt ơi để ý anh cái, anh đá hay lắm rồi đấy, đừng để anh lóng. Ông sờ kê cuối cùng cũng đã hết giờ, trận này quá đã cho thằng em Đình Bắc đi bút luôn anh em ơi, kiểu này của bóng vàng sớm muộn. Thằng anh thấy em đá sao? Hay lắm đờ bờ. Vẫn phải dự bị bòn đít tới phút 80 mới được thay vô, xem kìa anh em, lần này được thay Hà Lan luôn, thế thì lại ngon quá, kiểu gì không có bàn thắng nhỉ. Tắc banh và giật gót cực đĩ, bổ lộn cực quý. Đồng đội làm gì đây, truyền lại đờ bờ. Sút ngay, không qua được thủ môn, sút cái nữa, như cướp. Cap a la dreta per Xavi, assistència de Xavi més cap a la dreta per Messi. Một pha phối hợp cực căng của bộ ba Trà Cú, tiếc là bị cản phá rồi, kỹ càng lại cái coi. Tạt nhanh đi, anh đứng nãy giờ rồi nè. Gì đấy, ôi giời ở đánh đầu thế thì chết cơm bạn ơi. Nhìn cái bộ này là biết định làm gì rồi đúng không anh em? Mày chết, mọi sai lầm đều phải trả giá, đừng dồn ai vào bước đường cùng. Người đâu, thưởng khô gà, chưa tải đâu em. Làm gì bây giờ, trượt cỏ nhé, bọn anh là nhà vua, tất cả quỳ xuống, trước mặt mọi người là một thành bú liếm. Đối mặt thì Đình Bắc quá sành sỏi rồi nên giờ có thêm 10 thằng thủ môn nữa thì cũng không thành vấn đề, hoặc không. Bị chơi xấu anh em ơi, chắc muốn trả thù, nhưng mà không sao, chấp luôn. Đánh hơi bàn thắng, Đình Bắc chạy thẳng vào vòng cấm, một pha sút xém vào chứ chưa vào, thằng thủ môn này cũng khá đấy. Còn pha này gần ra chân thì bị tác động xém ngã, may mà có tí võ. Nguy hiểm quá, làm gì đây, chả được mẹ gì KKK, Việt vị chứ cái mẹ gì nữa. Hết giờ chưa bác tài, ok, thắng nữa rồi anh em, chuỗi 2 trận thắng rồi, ráng làm cái chuỗi 10 cho nó rực rỡ nào. Chịu thằng Cốt rồi, 2 trận trước đá hay vậy mà giờ gần hết giờ mới chịu cho vô. Giờ vô bốc cất hay gì, chán ông Cốt quá ông ơi. Pha góc này mà vào thì chắc chỉ có trong mơ, nói là đúng không sai. Áp đảo số lượng, bên Tốt Gà bị thẻ đỏ nên giờ quá thoáng, còn chần chờ gì mà không điền tên mình lên bảng tỷ số chứ. Hy vọng thằng Cốt sẽ chú ý Đình Bắc, ra sân tầm này thì khó cho anh quá, làm tí thơ cho nó sum xuê nào anh em. Chàng trai quê ở Nghệ An, mang tên Đình Bắc vô vàn giỏi giang, đợt này cùng với Thành Man, cùng nhau chinh chiến vô vàng cúp sang, cậu không có điểm nào chê. Tả Sung, hữu đột, chẳng hề chùn chân, mỗi khi cậu đá trên sân, khác nào như một siêu nhân giữa đời. Sương sương mấy câu thôi, giờ xem lại pha ghi bàn này cái. Của lòng chân trái này quá uy tín, khác gì Messi đâu anh em. Nói chung là trên cơ Tốt Gà rồi nên giờ tận dụng farm thêm bàn thắng thôi.
thằng Hà Lan sút thế thì chết cơm. Đình Bắc được chỉ đạo tạt bóng nha anh em. Quách VL. Định làm gì đấy? Bắn tôi! Thấy mẹ tranh chấp thua nó rồi, thôi xong bị tấn công rồi, giáng thủ đi anh em đừng lơ là. Kiểu này nguy rồi, nó nhanh quá, dù đã thiếu người nhưng tấn công rất nét, anh em ơi giờ làm sao đây? Thằng Romero định đua tốc độ với Đình Bắc nhưng chưa đủ tuổi, pha che chắn chuyển banh cực hay cho Hà Lan mà Hà Lan ốc quá xá. 2 đánh 1 không chọt cũng què, chùi luôn cho nó lẹ. Hết giờ rồi, vẫn chưa phần thắng bại, cay VL đúng là công làm thủ phá, về luyện tập thêm đi mấy trà nội. Đến với trận tiếp theo, vẫn kịch bản như cũ, hy vọng thằng Cốt nó có lỗ tai. Nhận banh, xoay người và đóng chéo góc cực căng, coi như là cảnh báo đối thủ trước cú sút sấm sét đó. Mới sút có một cái mà thằng Arsenal tê hi người luôn rồi, thì ra là biết sợ. Một pha đi biên tạt bóng vào, nguy hiểm, trả banh về cẩn thận hơn chứ em trai. Thay người nữa à, sợ dữ vậy sao? Á đủ lại nữa rồi, may quá sút ra ngoài chứ sút vô trong cũng bị Donnarumma chụp à, hi hi hi. Đình Bắc chạy cực nhanh, gì đây, cắt vào trong nhưng bị bắt bài, khó thế. Những phút cuối giờ, không lấy được banh từ chân pháo thủ nên ngậm ngùi thắng tiếp, hơi tiếc vì chưa được ghi bàn hay kiến tạo, lần sau sẽ bớt gáy lại chứ gáy nhiều quá mà đã thế này thì chết cơm. Vì không muốn dự bị mòn đít nên cách tốt nhất là ra sân luyện tập cho thằng huấn luyện viên để ý, chứ không thì không bao giờ thành tài được, cái gì cũng phải luyện tập hết nha anh em. Làm gì nhớ phải luyện tập nha anh em. Vào sân thôi anh em ơi, tất nhiên là vào từ ghế dự bị, mà thôi kệ luôn có đá là được. Ôi giời ơi, tụi burger này mà đá gì, hiện tại đang dẫn trước 3-0 rồi nha anh em. Gì chứ gặp mấy thằng này Man City khoái lắm. Một tình huống nhận banh từ các đồng đội, thằng em không thể nào bỏ lỡ được pha này, anh em nghe mùi gì không, mùi khét đấy. Gặp đối thủ mạnh thì vất vả, gặp đối thủ yếu thì có tất cả, chúc em trai 8386 nha. Dù mới vừa ra mắt cho màn xanh không lâu nhưng đờ bờ đã không làm anh em thất vọng, hòa nhập và bắt nhịp cực nhanh, có trận còn gánh tim nữa chứ, trận này là một điển hình. Bên burger có vẻ sợ đái ra quần rồi, những đường truyền sau đó đều không chính xác, nói thẳng ra như cái lờ. Cũng vừa hết giờ luôn, trận này quá tốt rồi anh em ơi. Hy vọng Burnley sẽ hay hơn ở những trận đá khác, hoặc không. Cải thiện kỹ năng thêm xíu nha anh em, có làm thì mới có ăn, cần cù bù siêng năng, tiếp tục chứng minh mình có khả năng đá từ những phút đầu tiên cho thằng huấn luyện viên thấy, biết là cầu thủ trẻ mới gia nhập nhưng cũng để ý anh tí. Vẫn là phút 80 quen thuộc và tôi cũng đều biết thằng Cốt nó nghĩ gì trong đầu, nói mà lỗ tai này chạy qua lỗ tai kia thì phải. Đình Bắc có pha chạm bóng đầu tiên và bị mất banh ngay sau đó. Đi Linh có cút sút từ xa nhưng khá thiếu chính xác. Phút thứ 84, đỡ bờ dẫn bóng căng vào phía trong nhưng bị hất tay trên từ trước. Mất bóng xong giờ bị sút thêm một trái nữa, tiếc là Đô La còn tỉnh táo, lợi dụng pha phạt góc lúc nãy nên Man xanh tổ chức tấn công nhanh, Hà Lan bị tác động vật lý nằm sòng xoài rồi anh em. Càng về cuối trận các cầu thủ tranh chấp hết sức nhằm tìm kiếm bàn thắng. Đình Bắc thử dùng chiêu cũ, về sẩu thoát xác thử lòng thủ môn nhưng bị phát hiện. Đây rồi, chính là lúc này. Thấy mẹ bị phản công rồi, hết giờ rồi kìa bác tài, thỏi kén nhanh dùng cái, hên quá xém thì vỡ alo. Huê, trận này khá đen cho Đình Bắc vì chưa có bàn thắng hay kiến tạo, thôi thì để dành cho trận sau vậy. Coi bộ không có tiến triển rồi anh em, từ phút 80 giờ tới 84 mới cho vô, thằng đốt cốt này nhớ mặt anh nhé. Đang huề 1-1 mà nhìn cái thế đánh này thì cũng ngờ ngợi ra là sắp có bàn thắng rồi, đúng chính xác, một tình huống đánh hơi bàn thắng cực tốt của số 37 Đình Bắc. Anh em thấy pha này bao nhiêu điểm? Mình 36, thương cô gái Hà Lan, bị chùi cho nằm vật vã ra sân vẫn cố gắng đưa banh sang cho đờ bờ, mã đáo thành công nhé bạn thân ơi. Ăn mừng thôi anh em, lâu rồi chưa ghi bàn nên tranh thủ ăn mừng tí. Pha này thằng số 4 đội mình múa giải thoát Z xin chất VL, chiếm hết cả spotlight của Đình Bắc rồi thằng em à. Đây rồi, anh bắt đầu nguy hiểm rồi đây, lo kèm anh vào. Ngay lúc này, banh lại rơi vào chân Đình Bắc, ngại gì mà không cùng cú sút sấm sét, vẫn bị cản phá anh em à, coi bộ khó hơn tôi nghĩ rồi. Đang dẫn banh thì bị tác động nữa, thể hình khá thua thiệt so với tụi ngoại hạng Anh nên khá gay go. Phút 89 rồi, dáng nâng cách biệt thêm một trái nữa xem sao, truyền cho đồng đội xử lý chứ pha này đang ở biên giờ và trung lộ cũng khá hoài. Thất vọng thằng Hà Lan vãi lồng, đã thế thì chưa tay nào có quả bóng vàng được. Còn vài giây thôi, thử vận may mà bị bắt bài liên tục, thôi lại phải thắng sát nút vậy, nhục vãi. Kết thúc trận đấu,
Thắng 2-1 nha anh em, cố gắng hết sức rồi nhưng vận may chưa tới. Tiếp với trận đấu tiếp theo, đối thủ không ai khác chính là Bo Mệt. Mệt rồi thì nghỉ đi em dáng chi cho khổ vậy. Thấy đồng đội chạy trước nên chọc cổ khe, cái lùm mía Việt vị, vãi lồng thật. Tự nhiên lúc này chạy chỗ khôn nên đồng đội cũng hiểu ý mà chuyền bờ. Cú sút uy lực bằng chân phải vào góc chéo, tất cả quỳ xuống. Mấy trận rồi giờ mới ghi bàn, cảm giác nó cứ sướng tê dại như mới thưởng thức hộp khô gà, quá sum xuê luôn ha, siêu. Không sút thì thôi chứ sút thì một là vào bóng nhặt lưới, hai thì cũng vào lưới nhận bóng, 36. Gần hết giờ mà chắc chắn là thắng rồi nên Đình Bắc quyết định ngoáy vài đường cơ bản cho đối thủ ức chế mà phải khóc lóc xin tha. Đội bạn hỏi có thể tha được không? Câu trả lời là có cái. Choàng nhau nốt với thằng liver này luôn anh em nhé, ngại gì viết bẩn, thằng nào cũng được, vào đây. Gặp đối cứng rồi, Đình Bắc tắt điện toàn tập, khó rồi nha, nhưng chưa thủng lưới. Chả hiểu sao thua trước một trái mới cho đờ bờ vào tầm này chịu trận à, đờ mờ thằng kết chọc nhé, nhớ đấy. Sơn La đã sung sức, hai người kèm còn không nổi luôn mới tay, hên thủ môn Bình Định. Thôi vỡ mồm rồi, nó bắt đầu phát hiện điểm yếu của Man Xanh chính là hàng thủ, lùng mẹ lưới rồi. 20 phút 89, tầm này có trời mới cứu nổi. Thua rồi, khó cho Man Xanh rồi anh em, gặp đối căng là tắt điện, hy vọng Đình Bắc không nản và cố gắng hơn, thất bại là mẹ bạt tai, nói thế thôi chứ đá phải có thắng có thua đúng không anh em, không.